Cái trương lực cơ các chị thấy sao ạ? Con đó nhìn đi ạ, nhìn đi ạ. So first we decide whether it's upper or lower, right? So what do you think of this? Các anh chị nhìn nè, cái tôn á Increase, tăng đúng không ạ? increase tone. Cái trương lực cơ tăng đúng không ạ? See that? Increase tone. See that? Class 9 they call it, right? Go smooth then pop. See that? Okay, and you can show it here also. You see that? Đó, đúng không ạ? Đó. Right? Okay, and then here, of course we have to line down and check, but clonus. Đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Clonus. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Right? Đúng không ạ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So anything more than 4 Dạ. or asymmetry is abnormal. Dạ. More than 4. More than 4 Yeah. or if it's asymmetric, any number that's asymmetric Yeah. is abnormal. Dạ. Có nghĩa là ít nhất là phải 4 hoặc là bất đối xứng hoặc là số nào cũng được, nhưng mà phải bất đối xứng thì là có ý nghĩa. Okay, so Nếu mà looks đối like xứng thì phải là upper motor neuron, lớn hơn right? 4. Reflexes, look. Okay, now there's a rule about hyperreflexia. When is hyperreflexia abnormal? Dạ. 1 is reduced, 2 is normal, 3 is abnormal, right? Dạ. Now, but some people can be abnormal by just being very excited. Dạ. So how do we know hyperreflexia is abnormal? Làm sao chúng ta biết được tăng phản xạ là bất thường ạ? There are few rules that I use. Number 1, if there is hyperreflexia associated with increased tone, Babinski, then obviously it's abnormal. Increase tone. Increase. Yeah, other signs of motor neuron disease, Dạ. then straight away obviously it's abnormal, Yeah. right? Number Yeah. 1. Number 2, asymmetry. Dạ. One side normal, the other side is, then it's abnormal. Dạ. Then the third rule is spread. Spread is when you tap here, Lan tỏa. so I'm tapping here, but this is moving. Dạ. That means this area is so sensitive Yeah. that it's picking up the vibrations. Dạ. So when you see spread, suggestive. Yeah. Another area of spread is Dạ. cross adductor reflex. So when you tap here, this one moves. Dạ. When you tap here, this one moves. Dạ. Tap, this moves. So tap here, Dạ. tap, cross adductor Yeah. reflex, right? 3 rules I use. Có 3 cái nguyên tắc mà thầy nói cái hyperreflexia, có nghĩa là tăng cái phản xạ là bất thường. Cái thứ nhất là cái tôn, tức là cái trương lực cơ tăng, và cái thứ hai đó là Thank you. khi mà cái spare, cái bất đối xứng, một cái bình thường một cái tăng thì gọi là bất thường. Và cái nguyên tắc thứ ba là khi thầy gọi là spare hay là tăng lan tỏa gì đó, có nghĩa là thầy gõ một bên thì cái bên này nó đáp ứng, hoặc thầy gõ bên này thì nó có cái sự lan tỏa từ trên xuống dưới này, ở những cái có cái cử đoạn ở phía dưới này chẳng hạn, giống như những cái gì thầy vừa minh họa cho anh chị. Any movement? Có cái No sự movement. So I do again. Right? No. So you saw that when I do this, in the beginning nothing, and I come towards here, it's a slow, gentle movement up, Yeah. right? Yeah. So it's abnormal Babinski, right? So if your hand is, if this is your foot, you start here and then you come forward, right? So usually nothing, then starts somewhere here, then the response starts, Yeah. and the response is usually a sudden movement, not sudden jerky Yeah. movement, right? So here, nothing. Thầy mô tả cái cách thức để mình cắm Babinski á, cái vị trí tới khi nào mà cái ngón cái nó lên trên á, Towards the end. sau rồi tới kết stop cuối cùng thì nó phải cụp xuống như thế này. So same thing here. No, that's no good. Dạ. Cái đó là giật That's mình no rồi. good. So you want to start again? Lighter? Nhẹ hơn thôi, Not sure. không chắc. And, that one I'm more sure. You saw that? Yeah. Có vẻ là có một chút cái cử động của cái ngón chân cái lên trên đó. Okay. So I think it's towards the end. There's a slow, gentle movement. So, Yeah. so this is upper motor neuron.
Cái này là neuron phía trên rồi đúng không ạ? Upper rồi, không phải là lower. upper motor neuron, right? Yeah. So we have to go to a different page. Vậy là chúng ta phải qua một cái trang khác rồi, không Yeah, phải to go cái to trang a mà chúng ta different thường dùng rồi. Okay. The next thing is testing of power. Tiếp tục là chúng ta kiểm tra cái So in lower motor neuron, you decide whether it's proximal or distal. In upper motor neuron, what do you decide? You decide whether the power is a distribution of upper motor neuron. Okay, how do I explain that? Yeah. Did you see that? They just came. It's okay. Okay, so in lower motor neuron, we check whether it's proximal or distal. Now we find upper motor neuron. The power testing is to confirm that the pattern of weakness is also consistent with upper motor neuron. So in the upper limbs, this one weaker than this. Yeah. Stronger, Yeah. weak. Weak, strong. Yeah. Weak, strong. Yeah. Weak, Strong. strong. Yeah. Strong, weak. Yeah. Strong, weak, Yeah. strong. That Yeah. is upper motor neuron pattern. Yeah. Yeah. So that's what we look for. Yeah. Okay? Các anh chị hiểu không ạ? Sẽ ưu thế nhóm Đúng cơ. rồi. Dạ, gọi là đối xứng nhóm cơ. Các Nó sẽ Cơ- ưu cơ thế, chống trọng lực. sẽ Có nghĩa- rất là ưu dạ. thế cơ gốc. dạ đó Sẽ đúng ưu rồi thế dạ. nhóm cơ Dạ, gốc cái đó là ở- đặc trưng của upper. ở dưới thì ưu thế nhóm cơ Dạ. Okay? So that's so for lower motor neuron we look for different thing. For upper motor neuron we look for different thing. Dạ. Okay? So let's confirm that. Okay? Put your arms up this way. Sir. Anh làm như thế này đi anh. Hold it up for me. Yeah. High as you can. Higher. And up. Dạ. Okay. Now then push down. Push down. Đẩy xuống. Down. Đẩy xuống. Very strong. Dạ, đẩy xuống. See earlier on we saw patients with proximal weakness. This equally weak. Yeah. Yeah. This one is weak, but this is strong. Yeah. But this is not proximal. This is upper motor neuron. But we'll confirm this here. This should be strong. Pull. Pull. Kéo vào đi anh. Pull. Hết sức, hết This sức. is also weak. Yeah. Push against me. Đẩy ra đi. This is weaker. Dạ. Let's see how strong. Push against me, sir. Đẩy ra. Okay. 3. Dạ. Pull. Kéo vào đi anh. Got some resistance. So Yeah. stronger biceps. Dạ. Consistent. Pull. Kéo vào. Push. Đẩy ra. Weak. Very Yếu weak. hơn ạ. Dạ. Triceps very weak. Biceps mildly weak. Moderately weak. Dạ. So same. Finger straight up. Sir. Ta mới thấy anh. Okay. Up. Lên luôn. Up. Up. Lên. 4. Okay. Push 4. down. Đẩy xuống đi anh. Down. Xuống đi ạ. Down. Xuống. Down. Xuống. Also weak. Push down, sir. Đẩy xuống. Push down. Như thế này nè anh. Như thế này nè. Down. đẩy xuống. Stronger. Dạ. 4 plus. Dạ. Set up. Lên. About 4. Push down. Đẩy xuống. Stronger. Yeah. Sure. Okay. Finger straight. Như thế này. Straight. That's 4. No, 3. Dạ. No resistance. Yeah. Okay. Now squeeze my feet. Oh, his nails are very long. Okay. Be careful. Yeah. Squeeze tight, sir. Nắm Squeeze. tay thầy. Squeeze. His nails are long. Dạ. Squeeze. Yes, definitely stronger. 4. Yeah. Yes. Okay. Okay. So straight. Squeeze. Nắm lại. Squeeze harder, sir. Harder. Mạnh hơn nữa chút. Harder. Mạnh hơn chút nữa. Harder. Mạnh hơn chút nữa. Okay. Good. Squeeze straight for me. Thẳng tay. That is Weak. weak, huh? Dạ. So again upper motor neuron pattern. Okay. Let's try this. Finger flexion, extension. Làm như thế này. Abduction should be weak. That's weak. That's weak. Đó, dạng như And này. this should also Dạ. be weak. Push up, sir. Dạ như thế này anh. Up. That's weak. Dạ. Dạ, như thế này. Weak. Okay. Yeah. Then the legs up. We'll do the legs now. Okay. Can you lift up this one, sir? Nâng đùi lên. Up. So Good. that's 3. Hết sức. This one? Nâng đùi. 3. Okay. Let's see. Down. Rồi, đẩy Down xuống. should be stronger. Push Dạ, down. đẩy xuống. Yes, indeed. Dạ, một cái yếu, một cái mạnh anh chị Four. thấy á. Đẩy xuống. Okay, this one I learned from one of my trainees recently. Very useful. You see, abduction, push up, Đẩy ra đi anh. Dạng hai chân ra. very strong. Right? Adduction, Là khép stronger. lại. No, abduction, let's try. That's about 4. Pushing, Đẩy vào. very strong. Dạ. Okay, again, if it's proximal weakness, like that boy just now, Dạ. this, all weak. Dạ. Nếu như mà góc chi, ưu thế góc chi thì tất cả đều yếu hết đúng không ạ? Right? Đúng không ạ? Proximal weakness, all weak. But here, flexion, weak, extension strong, abduction, weak,
adduction very strong. Adduction is normal. See, push Yeah. inside. Như còn cái này thì một cái yếu một cái mạnh, một cái yếu một cái mạnh, các anh chị thấy từng cặp Very, một. very Khi mà good. thầy làm đấy ạ. So this is upper motor neuron pattern. Vậy So nó very là- useful because it tells you that your earlier examination was correct. Your tone, reflexes, clonus, Yeah. Babinski was correct because the pattern of weakness is especially important in the acute medical setting. In acute spinal shock, Sorry, Q. acute spinal shock, you know the patients who fall from a height, Yeah, injured their yeah, neck. acute. There is no reflex, Yeah. no hyperreflex here. Yeah, There is no increased tone. yeah, Maybe Babinski, yeah, but upper motor neuron pattern of weakness will be there. yeah, Right? yeah. So in the acute stage, this is the very important Yeah. examination. Thầy nói về trong những cái trường hợp mà tổn thương chấn thương cột sống cổ mà giai đoạn sớm á, thì chúng ta thấy không có hyper reflex, không có cái tôn, cái tăng trương lực cơ, nhưng mà lúc đó chúng ta sẽ thấy cái hình cái feature của cái upper motor neuron nó là early, Okay. Now let's check this one. Push up, sir. đẩy ra đi ạ. Okay, that's 4. Push Nó là đẩy ra đi ạ. 4. Okay, push down. Kéo vào, That's weak. yếu nè, That's weak. kéo vào đi anh. Okay. Yếu. Bring your foot up, sir. Bây giờ anh ngóc cái bàn chân lên, Up. That's weak. yếu nè, Okay, about 3. khoảng 3 thôi. That's 3. Dạ. Okay. Push down. Đạp xuống ấy. Solid. Dạ. 5. 5. Push down. Đẩy xuống đi anh. Solid. Okay. 5. Okay. The other useful thing I mind is the toe. Bring up your toes, sir. Your toe up. Anh ơi cái ngón cái Toe up. ngóc lên đi, ngóc lên. Up. Toe up. Toe is about Sweet. 3. Okay. Push down. Dạ, gấp lại. Stronger. Dạ. Up. Ngóc cái ngón cái Stronger. lên. Down. Okay. So clearly upper motor neuron signs with upper motor neuron pattern of weakness. What's next in your? Dạ. Và cái này thông qua cái khám cơ lực thì chúng ta khẳng định một lần nữa là tổn thương phía trên. Bây giờ cái bước tiếp theo chúng ta làm là cái gì vậy ạ? Sensation, yes. And here you notice I've only asked whether sensation normal or abnormal. That's all. Dạ. Very important. Yeah. Don't worry about pattern of sensory loss. Dạ. Don't worry about how mild the sensory loss. Yeah. How severe, doesn't matter. Dạ. Sensation abnormal, Dạ. spinal cord. Dạ. Sensation normal, Dạ. motor neuron. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cảm giác. Chúng ta chỉ cần biết cảm giác bình thường hay bất thường, nhưng không có quan trọng là nhẹ, nặng, severe hay cái gì hết á. Nếu mà abnormal thì là spinal cord của cái tủy sống. Còn nếu mà normal thì là motor neuron disease. Okay, there are other exceptions. You know, there are less common conditions. Yeah. For example, sometimes patients have bilateral cortical disorders. Yeah. They can get spastic paraplegia. We'll talk about that later, but Yeah, I'm yeah. talking about the common ones. Yeah. Get the tissue. Cái giấy ăn. Yeah, take a look. Okay. Okay, so we start with this. Okay, easiest. Okay, can you feel this? Sir? Có thấy rung không ạ? There. Okay, good. Here? Có thấy rung không anh? No. Cannot feel. Không cảm nhận thấy hả? Không cảm nhận thấy nó rung hả? No. Cannot feel, huh? No. Good. I say good because Có thấy- motor neuron is a bad disease. Có thấy rung không? Không. No. Cannot feel. Dạ. Here? Có thấy rung không? Cannot. Dạ. Here? Có thấy rung không? Little bit. Dạ. See, I can understand Vietnamese. Dạ. Very good. This side? Có không anh? Có không? Lại chờ. So there is some sensory loss. Okay, so that means must be spinal cord. Dạ. But can you feel this? Anh cảm nhận thấy không? Okay, close your eyes. Bây giờ nhắm mắt đi. Where there Bây giờ chỗ nào mà anh biết anh lấy cái tay chỉ vào nha. Ừ. Nó chân bên này. Rồi. Cũng là chân bên này. Tại chân bên này. Okay, is it the same? Is this? Trên trái. Anh ơi, so với cái chạm ở chỗ đó á, với ở chân á, thì cái nào rõ hơn? Hay là như nhau? Ở trên trán rõ hơn.
Yeah. Clear as frontal. Better there. Yeah. better feel. Okay, here less, huh? Yeah. Okay. What about the hand? Tay thì sao? Tay rõ, Nhưng mà nó có giống như trên trán không? không rõ như thế. Không rõ bằng. Nó clear là này. Not so good. Yeah. Okay, here better. Ở chỗ đó thì sao? Có rõ hơn không? Rõ hơn, Rõ hơn ở đâu? rõ hơn Bằng trán chưa? bằng trán này. Yeah, same. Same. The same with the Okay, front. so here already good. Okay, now we can open your eyes. Huh? Mở mắt ra đi Okay, anh. so now we have decided the problem must be in the spinal cord. Dạ. Bây giờ chúng ta cái vấn đề đây có khả năng Right. là bị spinal cord đấy. Once there is sensory loss, upper motor neuron, spinal cord. Yeah. Now we have to decide which part of the spinal cord. Dạ. Sorry. Which part of the spinal cord? Dạ. Lumbar, conus, Bây giờ chúng ta phải quyết thoracic, định xem là cái đoạn cervical. nào của spinal cord, ở lumbar, ở thoracic hay là ở ở cổ, ở cervical. Right? So here we have found that just now, remember we said a lot of people wrongly use sensation Yeah. to decide the level. Dạ. But here you realize the sensory loss is so mild Dạ. that it's difficult to get the level using sensation. Dạ. Sensation is useful to localize to the spine. Dạ. But which level of the spine? Dạ. Don't use sensation. Dạ. Use reflexes and power. Dạ. Okay, so we found biceps. Okay, here, this one. Thầy muốn You see that? What do you see? các bạn thấy gì đây? Reduce, Giảm đúng không ạ? reduce, increase. Tăng. Do you see that? This is increase. Tăng This này. is increase, right? Cũng tăng luôn. Yeah. Dạ. Okay. Let me show you why. Let him lie down. Then we can. Anh nằm xuống đi anh. Nằm xuống. Okay. Now, this level is C5, C6, right? Chỗ đó C5, C6 đúng không ạ? So look at the biceps, right? I'm tapping very hard. Tôi phải gõ rất là khó khăn. Relax, huh? Not much movement. Cái di chuyển nó rất là nhẹ thôi. Biceps not much movement. Dạ. Cái cơ như cái bicep á hình But như a là lot of nó gì movement hết. there, right? Okay, keep it relaxed. Đó, cứ thư giãn hoàn toàn đi anh. Keep it relaxed. Thư giãn hoàn toàn, thả lỏng hoàn toàn. See that? Các bạn thấy không ạ? So 5 reduce, but 5 here giảm. increase. Dạ. Chỗ này thì tăng, chỗ kia thì giảm. Similarly, when I tap here, Dạ. C6 not moving very much, but this one moving very much. Dạ. Right? Not much movement here. You see when I tap here, this one moves, this one doesn't move. Here for him, see that? Các bạn thấy không ạ? There's hardly any movement here, Chỗ but này a lot là- of movement here. Chỗ kia, cái chỗ phía trên ấy thì có chuyển Similarly chuyển here nhưng mà also. phía dưới thì không có. There's some movement there, Có một vài cái di chuyển ở đây, có cử động, có một vài cái cử động ở đây. but most of the movement is, can you see? Các bạn thấy là gõ đây thì là rất nhiều cử động. Yeah, the finger is moving, Đó. but not much. See, but you and I, if I use your hand, this moves, Cái này di chuyển, this moves, this one doesn't move. cái này cử động, nhưng cái That's kia thì normal, không cử because động. this is where I'm tapping, not tapping here. Remember we said reflexes can be abnormal if they're spread. Dạ. So here is hyporeflexive. Dạ. Here is so hyperreflexive that the vibration is picked up and it's doing this. Dạ. This is C6, this is C8. Dạ. So something is happening between C6 and C8, Có nghĩa là thầy nghĩ có một cái vấn đề gì đó ở C6, giữa C6 với C8. right? Yeah. So and then to confirm that, you go to a C7. Thì thầy kiểm tra C7. C7 is brisk. C6 is reduced. Dạ, C7 C6 thì is giảm, brisk. C7 thì C8 tăng, is brisk. C8 thì tăng. So the pathology is that Cái khả năng là bị từ khả năng bị C6. see, triceps is very brisk. Dạ, tăng. Triceps, can you see that? It's brisk. Biceps is reduced. Nhị đầu thì là giảm. It's reduced, but most importantly, Nhưng mà các anh chị nhìn này. okay. So this is known as the inverted supinator reflex. Sorry.
Okay? Sụp sức. But you don't need to know the English Okay, word, right? okay. As long as you all know that basically what happens is if there is a cord pathology at C6, Yeah. C5, C6, Yeah. you tap here, Yeah. not much movement. Yeah. Tap here, not much movement. Yeah. But C7 and C8 are hyper-reflexive because it is below them. Yeah. So they are so hyper-reflexive that the vibration here is Yeah. picked up Yeah. and they do this. So that is, in English we call it the inverted. Yeah. Inverted because it's the opposite, Yeah. supinator reflex. Yeah. Okay? So this pathology is likely to be at C6. C6, minimum C6. Yeah. Okay? But then I noticed that C5 also not strong because Yeah. you see when I do this, push up for me. Anh ơi, anh làm như thầy đi, anh làm như thầy. Okay, so that is not push up. Đẩy lên, It's very weak also. Rất yếu. Okay? Yeah. So C5 is weak, Yeah. C6 is also weak. Yeah. C7 onwards is upper motor neuron. Yeah. So my impression, if you look at the scan, you should see things happening at C5, Yeah. C6. Yeah. Okay? Maybe even higher. Yeah. So how do we know higher? The next reflex is Yeah. bulbar. Yeah. So you ask for swallowing problems, Yeah. ask for speech problems, Yeah. and you do the jaw jerk. Dạ. Thầy đang tới mức C5, C6 rồi, nhưng mà thầy nghĩ là có thể bị tổn thương mức cao hơn nữa. Thì thầy sẽ kiểm tra xem anh ấy có vấn đề gì về nuốt, còn về nói hay không, và kiểm tra cái phản xạ. He's actually quite brisk there too. Sorry. He's brisk there. So can you see that? He's brisk. Dạ. Tăng, thầy thấy là có tăng đó ạ. Nhìn đi ạ. Đó, cái hàm, You see that? His jaw jerk is also brisk. cái hàm đó. Lúc mà thầy gõ đây thì thấy cái hàm nó tăng tự động. Okay, the jaw jerk. Cái hàm. That's normal, right? For him, Giờ các anh chị nhìn nè. relax. Thư giãn đi anh, thư giãn đi. Now, Thư giãn hoàn toàn. brisk, yeah? Sometimes you can tap on one side. Can you see that? Dạ. You tap on one side. That's okay. Okay, open your eyes, sir. Mở mắt đi anh. Open your eyes. Mở mắt. You look here. Open your eyes. Swallowing is okay. Anh nuốt có vấn đề gì không? Có bị sặc không? Nuốt khó không? Ok. Okay, and then what's okay? Cup, sir? Nhìn lên. Look up, sir. Nhìn lên. Look up, look up. Nhìn lên. Okay, so it's, I'm a bit confused here. Okay, let me see here. Maybe I did. Yeah, that's right. That's the problem I have. Okay, so initially I thought that since there was reduced reflex in C5, increase in C7, I thought the level is at, Dạ. Giống như cái mức cái mà tôi nói á, I thought it was at C5, C6 là level. ở cái mức C5, C6 này, đó là tôi có thể khẳng định được rồi. But I think I'm wrong. You know why? But Because okay. his jaw jerk is also brisk. Dạ. So it suggests even higher. What's it? Dạ. Jaw jerk is at pons. Dạ. Dạ. So maybe even higher. Dạ. So which means that he may have a lesion even higher than that Dạ. in the brainstem. Dạ. He may have a lesion. Yeah. Or he could have a lesion like multiple sclerosis,
with multiple lesions. Dạ. So I was looking at the eye to see whether got any optic neuropathy. Dạ. Thứ nhất là thầy xác định mức C5 C6 nhưng mà thầy chắc là bị thầy có nhầm là tại vì khi mà thầy gõ cái cho á, thì anh lại có cái hiện tượng là hyper hay là tăng phản xạ lên nên thầy nghĩ là nó sẽ cao, cái tổn thương nó sẽ cao hơn một chút nữa, có thể ở brainstem, có thể ở brainstem, có thể ở thân não. Và cái thứ hai nữa là thầy kiểm tra cái mắt, thầy xem là có bệnh lý mắt hay không. Okay, so I think finally I would say that firstly I would look at the cervical spine and look for a long segment problem. Dạ. Long segment. Dạ. Involving C5, C6, C7, C5, C6 and extending upwards. Dạ. Then I have to find another reason to explain the Georgia. Maybe Yeah. it's got lesions up here also. Dạ. That's how I would explain it. Dạ. Với cái bệnh nhân này thì thầy có nghĩ là đầu tiên tổn thương ở C5, C6 là rõ rồi và có thể tổn thương ở những cái chỗ khác, có thể là brainstem hoặc có thể ở đâu đó trên này bởi vì cái jaw này nó tăng. Okay, so now I have to get more history. So what's the story? Dạ. More story. History. Cái bệnh sử thêm của anh này là như thế nào ạ? Có bệnh sử gì đặc biệt nữa không ạ? Bác sĩ điều trị ạ? Okay, while they're getting the history, I just want to show you the other side. Yesterday, remember we said we put the person like this, then we remove the leg. Remember? Tôi muốn minh họa lại cái lần Hey, you hear the sound? cái mà hôm qua tôi nói cho anh chị, các anh chị có nghe cái tiếng Can you see cà the- cà không ạ? The whole leg is moving. Dạ. Cái này And gọi you can hear là the sound có nghe thấy không? Rột. because you cannot rotate like that. You know, Bởi vì the whole leg moves. toàn bộ Okay, cái then chân when này nó I do di this- chuyển luôn. That's Yeah. increased tone, right? Đó, tăng trương lực đúng không ạ? Với những cái bệnh nhân mà hôm qua mình xem á, Left more thì than right. nó không như vậy, nó chỉ có wave cái này thôi. Còn đây khi thầy làm thì các anh chị thấy cả cái bàn chân mà nó cà, nó tạo thành cái tiếng, và cái này chính là cái dấu hiệu của tăng trương lực. Who's presenting the story just now? Dạ. Where's the person she's missing? Doctor, The doctor. bác sĩ ạ. She ran Bác away. sĩ đâu ạ? She ran away. She ran away. No, I want the more story first. Tôi xuống nghe cái bệnh sử trước đã. Bây giờ đành hỏi người nhà thôi, có người nhà đây. Anh nói qua cái bệnh của Ngày con bé thì chắc là từ lớp 5 đi là chân tay nó cứ yếu dần. Dạ. Nhưng mà nó vẫn đi xe đạp được bình thường. Đến càng lớn thì càng yếu. Sau thì, tai nạn xong đi mổ cái đốt sống cổ thì vừa rồi nó kiểu tái phát thì sao Tai nó nạn khó là thở. cách đây bao lâu rồi? Năm 2004. Bị tai nạn, bị tổn thương của sống cổ. Okay. Sau khi tai nạn là chân tay là yếu đi luôn à? Chân tay nó cũng như vậy. Cũng như là trước khi tai nạn. Trước khi tai nạn tức là không nhiều hơn. Bị từ hồi lớp 5 đấy anh ạ. Bị từ hồi lớp 5. Hồi lớp 5 Thế từ lúc bị tai nạn là bình thường chứ? không, tức là năm là chân tay nó đã yếu rồi. Vâng. Nó cứ yếu dần thì Thì sau đó 2004 là bị cái tổn thương cuộc sống cổ. Thì xong sau đó là sao ạ? Là càng ngày càng tệ đi. không có vừa rồi thôi. Sọ não không việc gì. Vừa Vừa rồi nó mới cách đây tháng lên đây kiểm tra Tự nhiên. là đợt đấy là nó không đi được, không ngủ được. Có nghĩa là một tuần liền. Cách đây 1 tháng là yếu hơn à? Một tháng là Hiền không thở được. Tức là tự nhiên à? Tự nhiên Bệnh sử như này. Có vẻ nó hơi lộn xộn vậy, em thấy cái bệnh hơi lộn xộn. Theo như người nhà nói thì cái chân tay yếu từ bé. Dạ. từ yếu từ bé ra từ lớp 5 tuổi lớp 5 thì bắt đầu là yếu, chân tay yếu, nó không được khỏe như bình thường. Vâng. Xong rồi bị ngã. Năm bao nhiêu bị ngã? Năm 2004 Thì là bị ngã chấn thương cột sống cổ. Xong cách đây 1 tháng thì tự nhiên yếu hơn. thế Khó thở, là không thở được. không thở được thì mới vào viện. Từ năm bị tai nạn là bị liệt được rồi bên trái là xong bị là yếu dần thì Là năm 2004 là anh bị tai nạn, là bị liệt nửa người phía bên trái. Tức là bị từ lớp 5 ạ. Tức là lớp 5 là bắt đầu yếu ạ. Xong 2004 thì bị ngã. Tức là yếu nên bị ngã và ngã xong thì yếu hơn nửa người bên trái. Xong cách đây 1 tháng thì khó thở ấy ạ và yếu tăng lên thì người nhà cho vào viện. À đã bị yếu rồi. Có bị sốt không? Trước đó lớp 5. Khó thở.
cơ mà nên tuyến huyện. Lớp 5 thì yếu như thế nào? 34 tuổi. Thế thì cũng nhiều tuổi rồi. Also, his progress, so he go to the hospital and take some Đeo hai bên I think the history là đang đi xe đạp là ăn đủ nào. Cái gì? Tự nhiên ăn đủ nào. he was weakling when he was 4 years old. Yeah, and it's progressive. In 2004, he had an accident. Oh. Yeah, I'm not sure about the accident. So the accident affected the cervical spine. Cái đó là bị tổn thương chắc chắn ở cổ không anh? Liền đường. Đấy, chèn Chèn sống cổ. Yeah, cervical. So that explains the cervical pathology. May I explain? But then we said we have another problem, right? Because beyond that, we also found that Yeah. his jaw jerk is brisk, Yeah. right? So maybe there's another problem in the brain. Yeah. So in a young person who develops pathology since young, then one of the most important things is leukodystrophy, right? Leukodystrophy. Leukodystrophy. Cái gì đè vào cuộc sống cổ? He's been weak since he was very young. Yeah, this Cổ cũng rất là Why diffuse white matter due to various leukodystrophy, metachromatic leukodystrophy. These are all genetic conditions. So since 4 years old. nếu như mà anh ấy bị từ bé thì thầy nghĩ là có một cái bệnh lý cơ liên quan tới cái vấn đề di truyền, em không nghe rõ được cái từ đó, cái đó là cái tên riêng. Nó có thể bị tổn thương ở não, và năm 2004 thì anh ấy bị tổn thương cột sống cổ. Có lẽ cái đó sẽ giải thích cho cái vấn đề là cái hình thái bị tổn thương cột sống cổ trên cái bệnh nhân ở thời điểm hiện tại. I can. I'll write it down. Tí nữa thầy sẽ ghi But lại. we don't know because actually the doctor should be here. Dạ. Okay, she presented this another way. She had accident. Không có bác sĩ nào phụ trách bệnh nhân này ở đây ạ. She runs away. Có bác sĩ Hà nó chạy đâu tí bác quay She lại should bring the patient. She must be here. Right? Dạ. Tại vì là cái chị ấy mang bệnh nhân tới đây thì chị ấy cần phải có mặt ở đây rồi chị ấy sẽ nắm rõ bệnh sử hơn. He got Dạ. So he's got a scar at the back. thì gọi điện So obviously he's got a problem in the cervical cord. That explains his findings. But beyond that, we need more history. What exactly? Because not fair to the patient. Can you see the scar here? Các bạn có thể thấy cái vết sẹo phía sau cổ bệnh nhân là bệnh nhân đã có phẫu thuật cột sống cổ rồi. So we wait for the doctor then. Giờ bây giờ chúng ta sẽ phải đợi bác sĩ điều trị thôi ạ. How can she just go back? Là phải đợi bác sĩ điều trị thôi. So, but what does she want us to proceed?